chào tất cả các bạn đang xem video của mình. Ở video lần này thì mình sẽ thực hiện một cái video trong cái chuỗi video về cái hệ thống phân phối khí. Ở video lần này thì mình sẽ có 3 cái nội dung mình sẽ muốn truyền đạt đến tất cả các bạn đang xem đến video của mình. Nội dung thứ nhất là mình muốn truyền đạt đến tất cả các bạn là những cái vấn đề hư hỏng của hệ thống phân phối khí ha. Vấn đề thứ hai là mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn lấy được cái móng này ra mà không cần phải dùng cạo gì hết ha. Cái thứ ba nữa là mình sẽ nói về những cái vấn đề lưu ý khi mà chúng ta tiến hành chúng ta làm với cái hệ thống phân phối khí này. Đấy, thì các bạn xem video thấy hay thì hãy bấm like, subscribe, ủng hộ kênh giúp mình ha. Kênh này thì mình sẽ thực hiện cho tất cả các bạn là sinh viên, các anh em thợ đang muốn nâng cao tay nghề và tất cả các anh em lái xe. Cho nên các anh em nào chưa đăng ký kênh á, thì hãy bấm nút đăng ký và bấm cái chuông thông báo để chúng ta nhận được những cái thông báo khi mà mình phát video ha. Và ngoài ra mình có bán một số phụ tùng vật tư của cái dòng xe tải Daewoo nè, Hyundai nè, phụ tùng semi remote và đặc biệt là phụ tùng hệ thống phanh khí nén. Đấy, thì các anh em mình xem ủng hộ thì hãy ủng hộ bên mình ha. Liên hệ số điện thoại của mình là 038 9898 100. Rồi, đây mình sẽ đánh với cái nội dung thứ nhất, đó là những cái hư hỏng thường gặp. Thì cái hư hỏng đầu tiên mình muốn chia sẻ tới tất cả các anh em là cái nhớt chúng ta nó xì ra cái ống bô. Ống bô ở đây là ống bô hút hoặc là ống bô xả ha. Rồi, đây là cái nguyên nhân đầu tiên mà nó dẫn đến là nhớt nó đi ra cái ống khói này. Đó là nó bị lỏng, nó bị hỏng cái phết gít số bát này ha. Đây được gọi là cái phết gít số bát. Và cái phết gít số bát này nó sẽ làm việc ở trên này các anh em. Đây. Đó. Nó sẽ được làm kín và nó sẽ nằm trong này ha. Nó nằm trong này. Và nó sẽ được cái lò xo chặn lại, giữ lại. Hoặc là cái này nó sẽ được đóng chặt trên cái ống dẫn hướng của số bát. Thì lâu ngày cái số bát này nó bị rỗ ha, hoặc là bị mòn thì nó cũng vẫn nhớt nó sẽ bị lòn vào bên đây và đi ra. Và cái nguyên nhân nữa là chính cái bản thân của cái phết này lâu ngày rồi nó nóng và nó bị chai cứng đi và nó không còn cái sự đàn hồi nữa, dẫn đến là nhớt nó sẽ lòn qua cái lỗ này và đi chui vào bên trong buồng đốt của chúng ta, hoặc là nó sẽ đi chui ra cái lỗ thải của chúng ta. Cái nguyên nhân thứ hai mình muốn trình bày là nó sẽ rộng cái này ra ha, nó rộng cái đường kính của ống dẫn hướng số bát. Khi mà chúng ta lắp cái số bát này vào thì nó sẽ có hiện tượng lát ha. Nó bị lỏng rồi thì nó sẽ lát qua lát lại. Khi mà nó lát như vậy thì cái phết gít này, phết số bát này nó sẽ cũng có xu hướng nó lát như thế này. Và nó lát như thế này nữa thì nó sẽ không kín, đúng không ạ? Không kín thì nhớ chúng ta sẽ đi lòn vào bên trong buồng đốt hoặc là nó đi ra cái ống bô xả ha. Cái nguyên nhân thứ ba nữa là từ động cơ nó đi ra. Đó là do là khe hở sắt mang nó bị mòn, miệng sắt mang nó rộng rồi, sắt mang nó mòn rồi, hoặc là sắt mang chúng ta bị gãy, dẫn đến nó không có làm kín nhớt được, dẫn đến là nhớt nó cháy không hết và nó sẽ đi ra cái lỗ bên đây này. Đấy, đó là cái bệnh đầu tiên mình muốn chia sẻ là nhớt nó đi ra ngoài cái cổ bô ha. Rồi cái bệnh thứ hai mình muốn chia sẻ đến tất cả các bạn, đó là khi mà chúng ta nổ thì động cơ chúng ta phát ra tiếng kêu, mà tiếng kêu lách chách ở trên dàn cò ha. Thì các bạn đó chính là cái khe hở nhiệt của số bát và cái cò này nó lớn. Đây là con cò ha, nó sẽ tì vào đây thì nó sẽ phát ra tiếng kêu ha. Nếu mà cái khe hở này lớn thì nó sẽ trong quá trình nó chạy thì nó sẽ phát ra tiếng kêu. Thì cái nguyên nhân cốt lõi đó là lâu ngày thì nó sẽ mòn cái đầu của số bát này ha. Cái nguyên nhân thứ hai là nó sẽ mòn cái đầu của cò mổ. Đấy, nó cũng tan cái khe hở nhiệt lên. Và cái nguyên nhân thứ ba nữa là nó sẽ mòn cái gấu com này ha. Mòn cái gấu com này nó cũng vẫn tan khe hở nhiệt lên ha. Một cái mòn nữa đó là cái mòn cái chén số bát. Đây được gọi là cái chén số bát ha. Đấy, cái vành bên ngoài này thì cái đặc điểm nhận dạng của cái bệnh này là cái động cơ chúng ta sẽ có tiếng kêu lách chách ở trên dàn cò là cái thứ nhất. Cái thứ hai nữa là công suất của động cơ nó sẽ bị giảm đi. Rồi một cái bệnh nữa mình muốn chia sẻ liên quan tới cái số bát này, đó là cái bệnh là rớt chén số bát. Đây,
chính là sẽ rớt cái chén này ra. Trong quá trình mình làm việc, khi mà chúng ta đưa động cơ đi gia công hoặc là từ nhà máy sản xuất người ta có bị lỗi á, động cơ bị lỗi thì nó sẽ rớt cái chén này ra ha. Trong quá trình mình làm việc thì nó sẽ bị rớt cái chén này ra này, đấy, nó rớt ra. Mà khi mà chúng ta nó bị rớt cái chén su bắp này ra thì động cơ chúng ta kêu rất là ghê gớm ha. Một cái bệnh liên quan tới chén và su bắp nữa là nó rỗ bề mặt của su bắp này ha, rỗ bề mặt của su bắp này và rỗ cái bề mặt của cái chén su bắp này. Đó cũng là một cái bệnh mà dẫn đến công suất động cơ chúng ta giảm, tại vì nó không làm kín được. Rồi cái nội dung thứ hai mình muốn chia sẻ ở video này đó là mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các anh em mình đóng lấy cái móng hõm này ra để lấy cái lò xo này ra, lấy cái su bắp này ra ha. Trước tiên mà để làm cái vấn đề này thì tất cả các anh em mình hãy đặt cái nắp quy lát này ở trên mặt gỗ ha, ở trên mặt gỗ, mặt phẳng, không có kim loại ở phía dưới su bắp ha, không có bị kim loại cắn làm hư hỏng cái mặt quy lát của chúng ta. Đấy là chúng ta để phẳng như vậy ha. Rồi bước thứ hai là chúng ta hãy chọn một cái cục tép giống như thế này ha, cục tép tùy theo đường kính của cái chán giữ này bao nhiêu và chúng ta chọn cái cục tép, ví dụ như đây mình chọn vừa bàn ha. Đấy, rồi tiếp theo là trên cái cục tép này chúng ta hãy nhét cái dẻ lau lại ha, không có để cho cái móng chúng ta nó bay ra bên ngoài. Đấy, chúng ta để lên, sau đó chúng ta hãy kém một cái dẻ lau hay là cái gì đó chúng ta cuốn lại ha, cuốn cái này lại. Đấy, không cho nó bị rớt ra ngoài ha. Khi mà các anh em đã làm như thế này rồi thì chúng ta hãy giữ chặt cái tiếp lại và chúng ta đóng ha. Đấy, thì các anh em mình hãy thấy là nó sẽ đi ra rồi ha. Đây, nó ra rồi đây ha. Đó là cái cách mà chúng ta ra cái móng hõm này ha. Đây, ra móng hõm này đây cho các anh em. Sau khi mà chúng ta lấy cái móng hõm này ra rồi á thì chúng ta hãy cắt cẩn thận ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho tất cả các anh em mình cách lắp vào ha. Cách này chỉ áp dụng cho những cái động cơ cỡ nhỏ, có lò xo nhỏ thôi ha. Ví dụ lò xo cỡ này mình có sức mình nhắn được vào ha. Chứ còn những cái động cơ mà cỡ lớn, cái su bắp lớn thì chúng ta không dùng cách này được đâu. Đấy, lưu ý các anh em mình ha. Giờ mình sẽ hướng dẫn cho các anh em mình cách lắp vào. Các anh em hãy đặt vô rồi ha, nó ôm với cái chán su bắp này. Đây, để quay cho các anh em mình thấy. Đây các anh em mình thấy không? Đấy, nó đã tách ra này. Đấy, được chưa? Tách và nó ôm vào cái đuôi của su bắp rồi đấy. Đấy. Rồi. Thì chúng ta hãy tiến hành là chúng ta để cái dẻ lau này lên, để 2-3 lớp dẻ lau về đó, để lên trên này ha. Trên đây này, sau đó chúng ta đặt cái này lên thôi. Và chúng ta nhấn xuống ha, nhấn giữ ha. Đấy, cái này mình thấy không, nó đã vô rồi này. Đấy, nó vô rồi này. Đấy, cái này mình thấy ha. Đó là mình chia sẻ thêm cho tất cả các anh em mình biết cái cách chúng ta làm trong quá trình chúng ta làm. Một cái nội dung thứ ba mình muốn chia sẻ với tất cả các anh em là những cái lưu ý thường gặp khi chúng ta làm việc với cái hệ thống phân phối khí này. Đấy, thì việc lưu ý đầu tiên đó là khi các anh em mình đóng cái su bắp này ra thì cái nội dung thứ hai mình đã làm rồi đó. Đấy, sau khi mình đã đóng ra rồi thì mình lấy su bắp này ra, thì cái lưu ý đầu tiên là các anh em mình hãy xem thử, rờ thử, sờ thử cái đuôi su bắp này nó có bị gờ hay không, nó bị mòn hay không. Trong quá trình làm việc thì cái con cò mổ nó sẽ mổ lên cái đầu này ha, nó mổ, nó tì vào đây dẫn đến cái phần kim loại trên này nó sẽ tà ra ha, nó sẽ to cái đầu ra. Và chúng ta sờ mà chúng ta thấy mà nó tà cái đầu như vậy á thì chúng ta hãy tiến hành chúng ta giũa đi. Mục đích là nó không bị, khi trong quá trình chúng ta lấy ra á, thì nó không bị cọ xước vào cái ống dẫn hướng này. Đấy, nó cọ xước vào ống dẫn hướng này thì dẫn đến cái ống dẫn hướng mình sẽ bị gờ, nó bị hư đi, nó bị sọc đi, thì nhớt chúng ta nó cũng sẽ dễ bị xuống cái động cơ của chúng ta ha. Cái lưu ý thứ hai mà muốn chia sẻ tất cả các anh em mình là chúng ta hãy để cái nắp quy lát chúng ta này
chúng ta hãy để trên một cái mặt phẳng, mà mặt phẳng đó là mặt phẳng gỗ ha, hoặc là chúng ta lót giải lao nhiều vào, hoặc là chúng ta dùng cái bìa cắt tông chúng ta để ha. Thì chúng ta làm như vậy á, thì cái mặt quy lát này, mặt quy lát ở phía dưới này nó phẳng á, thì nó sẽ không có bị ảnh hưởng gì hết ha, nó sẽ không bị hư cái mặt quy lát của chúng ta. Ngoài ra chúng ta hãy lưu ý là đối với những xe mà nó có kim phun ha, kim phun nó sẽ lắp vào những cái vị trí này, 6 kim phun nó sẽ lắp vào 6 vị trí đó, 6 vị trí này. Thì đối với những cái động cơ mà chúng ta tháo ra mà không rút kim phun á, thì chúng ta hãy để ý là chúng ta để mặt quy lát là không được đạt trên cái đầu kim phun đó. Tại vì khi mà chúng ta đạt mà nó nằm trên những cái mặt phẳng mà cứng thì nó sẽ gây lún đầu kim phun của chúng ta ha, gây hư hỏng kim phun. Đấy. Cái lưu ý thứ ba mà mình muốn chia sẻ với tất cả các anh em sinh viên hoặc là các anh em thợ mình cũng vậy, là chúng ta tránh trường hợp chúng ta đi làm mất cái móng hõm này đi ha. Trong quá trình chúng ta tháo ra rồi thì cái móng hõm này chúng ta hãy đi cắt đi, cắt gọn ha. Ví dụ như đối với bên mình thì mình thường hay bỏ vào cái chai nhựa như thế này ha, bỏ vào cái chai nhựa này như thế này và chúng ta đi cắt đi ha, tránh trường hợp chúng ta bị mất thắt lợp thì nó sẽ rất là tốn công, rất là tốn chi phí ha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các anh em ở những video lần sau. Các anh em xem video thấy hay thì hãy bấm like, subscribe, ủng hộ kênh của mình ha. Các anh em mình cần vật tư phụ tùng ô tô thì hãy liên hệ với bên mình 038 9898 100 thì mình sẽ báo giá cho tất cả các anh em.